Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, nhắc đến Saint Petersburg, cố đô của nước Nga, nhiều du học sinh người Việt sinh sống tại đây đã không ngần ngại mà miêu tả về nó như một thành phố đẹp không góc chết. Được mệnh danh là thành phố của các cung điện, cố đô Saint Petersburg là điểm đến không thể bỏ lỡ của bất cứ ai. Đây là nơi minh chứng rõ nhất về một thời kỳ hoàng kim của nước Nga, với những cung điện lộng lẫy và những nhà thờ chính thống giáo to lớn và đồ sộ. Điểm độc đáo thu hút khách du lịch đến với Saint Petersburg là hệ thống cung điện được chia theo mùa. Cung điện mùa đông, cung điện mùa hè, cung điện mùa thu. Vốn dĩ chỉ có cung điện mùa đông là tên gốc bằng tiếng Nga, còn cung điện mùa hè và cung điện mùa thu lại là hai cái tên mà người Việt yêu quý đặt tên cho cung điện Peterhof và cung điện Ekaterina. Điều này là hoàn toàn có cơ sở, khi cung điện Peterhof là địa điểm bắt buộc phải đến vào mùa hè, và lúc đó toàn bộ hệ thống đài phun nước lớn nhất thế giới hoạt động. Còn cung điện Ekaterina lại đẹp nhất vào mùa thu. Cung điện mùa thu, hay được gọi là cung điện Ekaterina, vào mùa thu đây luôn là địa điểm dừng chân yêu thích của các người Việt tại Nga, cũng như du khách trên toàn thế giới vì đây là khoảng thời gian chuyển mình của thiên nhiên. Cung điện mùa thu Ekaterina nằm ở thành phố Pushkin. Nơi đây cách Saint Petersburg gần 30 km về hướng nam nước Nga. Thành phố nhỏ bình yên và thơ mộng với cây rủ ven đường và chim bay mải miết. Nơi đây đã nuôi dưỡng tâm hồn thơ ca của đại thi hào Pushkin suốt một thời thơ ấu và cắp sách đến trường. Cung điện cũng là minh chứng cho mối tình lãng mạn của Hoàng hậu Ekaterina và Nga Hoàng Piotr Đại Đế. Hoàng hậu đã bí mật xây cho chồng mình một cung điện nằm ở vùng thôn quê, làm nơi nghỉ ngơi của hoàng gia, trong thời gian ông đi chiến dịch như một món quà bất ngờ. Món quà này có quy mô và đẹp đến nỗi chính nó đã trở thành nơi nghỉ dưỡng của các đời Sa Hoàng sau này, biến nơi đây còn có tên gọi khác là làng Sa Hoàng, hay Hoàng thôn. Màu xanh dịu nhẹ của những bức tường với những chóp mái nhà được dát vàng, kèm theo khung cảnh thiên nhiên hữu tình khiến bất kỳ ai đến đây đều bị choáng ngợp. Bản thân cung điện Ekaterina đã là một tác phẩm nghệ thuật đứng hiên ngang giữa mùa thu vàng rực rỡ. Sự lãng mạn và hoài cổ tại đây nằm ở sắc màu buồn man mác của mùa thu, với những hồ nước và những hàng cây khi chuyển sang màu vàng rực. Vào thu, khi nước Nga trải qua mùa hè rớt, nghĩa là những ngày mùa thu nhưng nắng vàng và ấm áp như mùa hè. Khoảnh khắc này không kéo dài lâu, thường chỉ trong 2 tuần, nên có thể hiểu lý do mà người dân Nga và du khách đổ đến đây rất đông, để có thể chiêm ngưỡng khoảnh khắc giao mùa mà một năm chỉ có một lần này. Cung điện Ekaterina là nhân chứng sống của hơn 300 năm kiến trúc, nghệ thuật, văn hóa và lịch sử của nước Nga. Bản thân cung điện cũng có số phận giống như đất nước và người dân Nga. Đó là sự hy sinh mất mát lớn lao trong Thế chiến thứ hai. Sau đó, nó lại dần dần phục dựng và tái sinh huy hoàng hơn xưa. Trước khi chiến tranh thứ hai bùng nổ, cung điện này có tổng cộng 58 căn phòng lớn nhỏ. Nhưng nó đã bị hủy diệt bởi Đức Quốc xã và sau này chỉ có thể tu tạo lại được 32 căn phòng. Năm 1717, dưới sự lãnh đạo của kiến trúc sư bờ dâu tên Tân Đô Saint Petersburg đã được xây dựng tại Hoàng thôn. Khu nhà ở bằng đá đầu tiên của hoàng gia đã được khởi công và có tên gọi là dãy phòng đá Ekaterina. Tháng 8 năm 1724, người ta đã bắn 13 khẩu súng thần công 3 lần để kỷ niệm lễ khánh thành cung điện. Thời đó, cung điện là một công trình kiến trúc Nga kinh điển đầu thế kỷ 18. Đầu năm 1743, kiến trúc sư Zemsov bắt tay vào mở rộng cung điện. Tuy nhiên ông đã bất ngờ bị bệnh và chết. Điều này khiến cho những ý tưởng không thực hiện được. Sau đó kiến trúc sư Kvasov và kiến trúc sư Chenzhiny đảm đương trọng trách và tiếp theo kiến trúc sư Chevakinki đã thay thế Chenzhiny giám sát công trình từ năm 1745 đến tận những năm 50 của thế kỷ 18. Và hơn 10 năm sau, vào năm 1756, cung điện đã thực sự được hoàn thành với chu vi lên tới gần 1 km, với gam màu chủ đạo là xanh và trắng, được trang trí rất công phu tỉ mỉ bởi những tác phẩm điêu khắc. Trong thời gian trị vì của nữ hoàng Elizabeth, cung điện nguy nga này đã được dát thêm 100 kg vàng, như mẹ của nữ hoàng là bà Catherine đã bày tỏ thái độ giận dữ vì đã tiêu tốn nhiều tiền của đất nước thời bấy giờ. Du khách khi bước chân vào cửa sẽ không khỏi ngạc nhiên vì sự lộng lẫy của các căn phòng dát vàng. Tại các bậc thang, các bạn sẽ cảm nhận được sự hào nhoáng đến từ những chi tiết hoa văn trang trí cùng những viên đá lát cẩm thạch. Khu vực chính của lễ đường, với diện tích lên tới 1.000 m2, chiếm trọn vẹn chiều rộng cung điện cũng được trang trí đầy tinh tế. Nơi này có nhiều cửa sổ mái vòm lớn, để ánh sáng mặt trời chiếu rọi vào sâu bên trong làm nổi bật lên những bức tường mạ vàng. Ngẩng đầu nhìn lên phía trần nhà,
du khách sẽ thấy cả một bức tranh tường vô cùng hoành tráng diễn tả sự huy hoàng của nước Nga. Tiếp đến là phòng ăn trắng, được sử dụng gam màu trắng làm chủ đạo từ bếp lò gạch lẫn các góc tường. Ngoài ra còn có rất nhiều căn phòng khác, mỗi phòng được trang trí theo một phong cách khác nhau, từ màu sắc đến trang trí đồ vật vô cùng tinh tế và ấn tượng. Từ năm 1748 đến 1756, công trình được đảm trách bởi tổng công trình sư vĩ đại Giác Chen Ly. Cung điện mùa thu được xây dựng theo phong cách kiến trúc Ba Rốt. Nó thể hiện lên nguy nga lộng lẫy, hùng vĩ. Những khoảng không cao rộng và trang trí nội thất ngập tràn tranh thánh. Mặt tiền cung điện được trang trí các tượng thần Atlas, tượng nữ thần Hy Lạp Caziat, đầu sư tử. Ngoài ra, nó được bao quanh bởi những đường gờ dọc diễm lệ. Ông Giác Chen Ly đã trang trí nội thất của cung điện Ekaterina vô cùng xa hoa lộng lẫy. Ông đã sáng tạo ra một dải phòng khánh tiết trải dài. Tất cả đều được trang trí bằng những điêu khắc, bằng gỗ bồ đề mạ vàng với tên gọi dãy phòng vàng. Ở những năm 1770, cung điện tiếp tục được xây dựng và trang hoàng những dãy phòng khánh tiết và khuê phòng. Vị chủ nhân mới của cung điện là nữ hoàng Ekaterina II. Với sự say mê kiến trúc cổ đại, nữ hoàng đã mời về đây vị kiến trúc sư cổ đại nổi tiếng người Scotland là Camerun để thiết kế những căn phòng của mình. Những căn phòng do Camerun thiết kế đã được phục dựng hoàn chỉnh, bao gồm phòng ăn xanh lam, phòng bồi bàn, phòng khánh tiết xanh dương, phòng khách xanh dương Trung Hoa và khuê phòng. Nhờ thế mà ngày nay chúng ta được tận hưởng phong cách kiến trúc trang trí nội thất tuyệt vời của kiến trúc sư người Scotland. Đây là một phong cách mà nữ hoàng Ekaterina II vô cùng ngưỡng mộ. Năm 1817 Hoàng đế Alexander I đã cho kiến trúc sư Sở Ta-sốp xây dựng lại một số phòng. Thư phòng khánh tiết và những phòng nhỏ bao quanh là nơi được xây dựng lại. Nơi đây có phong cách chủ đạo hướng về chiến công hiển hách của quân đội Nga. Năm 1860 đến 1863, những hợp âm cuối cùng của cung điện là cầu thang trung tâm. Nơi đây do Moni Gtt đã được xây dựng theo phong cách Ba Rốt thứ hai. Bên trong cung điện chúng ta không thể không nói đến căn phòng hổ phách, hay còn gọi là căn phòng Amber. Đây là món quà của vua nước Phổ là Vziezhik Queen I tặng cho Nga Hoàng Piotr Đại Đế. Xoay quanh căn phòng này, có vô số câu chuyện lịch sử thú vị chờ được du khách khám phá. Phòng hổ phách hiện nay là điểm tham quan có sức hấp dẫn lớn nhất đối với du khách khi đặt chân đến cung điện. Phòng hổ phách vốn dĩ có nguồn gốc từ Vương quốc Phổ năm 1716, trên đường công du sang Pháp. Piotr Đại Đế đã có cuộc gặp lịch sử với Hoàng đế Phổ là Vziezhik Queen đệ nhất tại Gabenburg, và sau đó Vziezhik Queen I đã dâng tặng cho Piotr Đại Đế một căn phòng hổ phách để đánh dấu một bước ngoặt lịch sử trong quan hệ giữa hai cường quốc Nga, Phổ. Thời gian đầu phòng hổ phách được bài trí tại cung điện mùa đông, nhưng vào tháng 7 năm 1755 nữ hoàng Elizabeth Petrovna Romanov đã ra lệnh chuyển về cung điện Ekaterina. Tới năm 1770, căn phòng chính thức được hoàn thành và về sau, vào thế kỷ 19 nơi này đã được trùng tu tới 3 lần. Căn phòng huyền thoại và nổi tiếng nhất cung điện này được trang trí bằng 450 kg hổ phách nguyên chất vô cùng quý giá, được coi là kỳ quan thứ 8 của thế giới. Tại đây còn có nhiều đồ cổ màu hổ phách và đồ gốm sứ có xuất xứ từ Trung Quốc. Vào năm 1941, khi quân Đức chiếm cung điện, thì chỉ trong 36 giờ, căn phòng Amber đã bị tháo dỡ và nhanh chóng được di rời về Đức. Và sau khi nước Đức thua trận, những hiện vật đã thoát khỏi sự nguy hiểm, nhưng cho đến nay, vẫn không có thông tin chính xác chúng hiện tại đang ở đâu. Điều này cũng luôn là trăn trở của nước Nga, cũng như làm đau đầu những thợ săn cổ vật trên toàn thế giới. 40 năm sau, phòng hổ phách được xây dựng lại. Năm 1982, căn phòng Amber được sửa chữa trùng tu tốn kém hơn 12 triệu đô la và thời gian tu sửa kéo dài lên tới 20 năm. Để trải nghiệm mùa thu được trở nên trọn vẹn, các du học sinh và cộng đồng người Việt Nam tại Nga, đặc biệt là các bạn du học sinh đến từ chính thành phố Saint Petersburg đã kéo về cung điện Ekaterina để check-in. Cung điện Ekaterina lộng lẫy, trở thành điểm đến lý tưởng cho rất nhiều du khách với mong muốn và đam mê khám phá thế giới. Nếu được đặt chân đến đây, chắc chắn các bạn sẽ muốn quay lại nhiều và thêm rất nhiều lần khác nữa. Các bạn thân mến, để thêm phần hấp dẫn xin mời các bạn hãy ghé thăm nơi đây ít nhất một lần để cùng khám phá và để rồi phải trầm trồ thốt lên ô, sao mà đẹp đến thế. Đẹp đến từng cm và không hề có góc chết. Chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.